Hello. Okay. Hello everyone. I'm Ms Châu. Welcome to Ms Hoa Junior. Cô xin chào tất cả các con. Chào mừng các con quay lại với chuỗi bài giảng tổng ôn kiến thức lớp 5. Và hôm nay chúng ta sẽ học về kiến thức gì đây các con ơi? Rồi, hôm nay sẽ là bài cuối cùng trong Unit 14, everyone. What happened in the story? Và hôm nay chúng ta sẽ học được thêm nhiều câu chuyện nữa nhé. So, I hope you can listen for this one. So, let's go. Rồi, cô mời cả nhà sẽ cùng mở sách ra với cô nhé. Phần đầu tiên sẽ là listen and repeat. Cô mời các con sẽ nghe trước nhé. What happened in the story? First, King Hung ordered Mai An-Tiem and his family to live on an island. Then one day, An-Tiem found some black seeds and he grew them. Next, An-Tiem's family exchanged the watermelons for food and drink. In the end, King Hung let An-Tiem and his family go back home. Okay, so that's about Mai An-Tiem story. Ok, dành cho những cái con nào vẫn chưa biết câu chuyện này thì chúng ta đã học được ở các phần trước rồi đúng không? Vậy thì bây giờ cô và các con sẽ cùng nhau dịch ra một lần nữa về bài này nhé. So what happened in the story? Câu chuyện gì đã xảy ra trong đây? Đầu tiên, first, thì King Hung, right? Vua Hùng đã yêu cầu Mai An-Tiem và gia đình của anh ấy đi đến một hòn đảo. Then one day, và một ngày nọ, An-Tiem đã tìm thấy một vài hạt giống màu đen và anh ấy đã trồng nó đúng không? Và tiếp theo, next, ok, gia đình của An-Tiem đã exchange, trao đổi. Ok, trao đổi cái gì đấy con? Trao đổi cái dưa hấu mà nhờ những cái hạt giống màu đen đấy. Bởi vì các con chúng ta đã trao đổi được watermelons về dưa hấu bằng qua sang thành thức ăn và nước uống. Và in the end, và cuối cùng thì vua Hùng đã để cho An-Tiem và gia đình của anh ấy đi về nhà, go back home. Okay, so that's about Mai An-Tiem story, and we all know that he was very hardworking, right? It's really hardworking. So, cô mời cả nhà sẽ cùng đọc với cô nhé. What happened in the story? First, King Hung ordered Mai An-Tiem and his family to live on an island. Then one day, An-Tiem found some black seeds and he grew them. Next, An-Tiem's family exchanged the watermelons for food and drink. In the end, King Hung let An-Tiem and his family go back home. Okay, everyone. So that was really good. Next one, cô sẽ mời cả nhà đi đến phần số 2, listen and circle. Chúng ta chỉ nghe được một lần mà thôi nên bây giờ chúng ta sẽ đọc trước nhé. Number 1, first, the poor girl went to the castle hay là forest. 2, then she met a hay là invited young man or old man. 3, next, he gave her 3 wishes hay là apples. Okay, and 4, in the end, she married a prince hay là became a queen. Okay, so now it's your time. Let's listen together. Listen and circle A or B. Then say the sentences aloud. 1. First, the poor girl went to the forest. 2. Then, she met an old man. 3. Next, he gave her 3 wishes. 4. In the end, she married a prince. Okay, đây là một câu chuyện của poor girl là một người phụ nữ nghèo ha. Right, so everyone, let's have this one. Let's check the answer together. Number 1, first, the poor girl went to the forest, right? Next one, number 2, then she met an old man. 3, next, he gave her 3 wishes. 4, in the end, she married a prince. Ok, vậy thì bây giờ cô và cả nhà sẽ cùng nhau đọc nhé. Number 1, first, the poor girl went to the forest. Đầu tiên, một người con gái nghèo đã đi đến một khu rừng. 2, then she met an old man.
Và rồi cô gặp được một người già, một người đàn ông già, một cụ ông lão cũng được. Free. Next, he gave her 3 wishes. Tiếp theo thì ông ấy đã gửi cho cô này 3 điều ước. 4. In the end, she married a prince. Và cuối cùng cô này đã cưới một anh hoàng tử. Okay, so this one is a good story, right everyone? Okay, cô mời cả nhà đi đến tiếp theo ở phần này sẽ là listen to the story everyone. Okay, đây là một câu chuyện về the fox and the crow. Okay, vậy thì có 2 nhân vật ở trong đây sẽ là là con gì đây các con ơi? Là con cáo và con quạ đúng không nào? So what happened in this one? So let's go. Okay, thì cô và cả nhà sẽ cùng đi với nhau nha. Let's go. The fox and the crow. A long time ago, there was a fox and a crow. The crow stood on the roof of the house with a piece of meat and in its beak. The hungry fox was standing on the ground, and the fox asked the crow, "Can you give me some meat?" The crow shook its head. The fox asked, "Can you dance?" The crow shook its head. Then the fox asked, "Can you sing?" Yes. And when the crow opened his beak and said, he dropped the meat on the ground. The fox picked up the meat and said, "Thanks for the meat." Ok, vậy thì câu chuyện này sẽ là gì đấy các con ơi? Đúng không? Rồi, ok, thế là a long time ago, một thời gian trước ấy, là lâu lắm rồi, đã có một con cáo và một con quạ. Và con cáo này, và con quạ này ở trên mái nhà của một ngôi nhà nào đó và đang cầm trên mỏ của con quạ là một miếng thịt rất là ngon. Vậy thì con cáo thì rất là hungry, rất là đói bụng, và con cáo này đang đứng ở dưới nhìn lên, đang đứng ở dưới đất, standing on the ground. Thế thì con cáo này con hỏi với con quạ sẽ là, thế thì bạn có thể cho tôi một miếng thịt được không? Con quạ này lắc đầu, có nghĩa là không đấy, đúng không ạ? Và con cáo này nói như thế nào ở đây? Ok, can you dance? Ok, bạn có thể nhảy không? Con cáo này gật đầu, vâng, tôi có thể nhảy. Và con cáo này hỏi là, bạn có thể hát được không? Thì con quạ này vừa mới nói có, thì như thế nào các con? Thì là lúc đó con quạ đã mở cái mồm của nó ra và nói, đúng không nào? Vậy thì cái miếng thịt nó đã rớt xuống dưới đất. Ok, vậy thì con cá đã thấy như vậy là liền lấy miếng thịt đó liền và nói là ok, cảm ơn con quạ nhé, cảm ơn bởi vì cục thịt này. Okay, this one is a good story, right? Okay, and I hope that I can hear you to do this one, to repeat this one, okay? Let's go. The fox and the crow. A long time ago, there was a fox and a crow. The crow stood on the roof of a house with a piece of meat in its beak. With a piece of meat in its beak. The hungry fox was standing on the ground. The fox asked the crow, "Can you give me some meat?" The crow shook its head. Then the fox asked, "Can you dance?" The crow shook its head. Then the fox asked, "Can you sing?" Yes. The fox opened his beak and said, he dropped the meat on the ground. The fox picked up the meat and said, "Thanks for the meat." Okay, thank you everyone so much. Okay, next one what you have here, it's about read and write. Đây là một câu chuyện đúng không nào? Vậy thì bây giờ chúng ta sẽ có những câu hỏi sau đây. So, cô mời cả nhà đọc trước câu hỏi cho Miss nhé. What kind of stories does Mike like reading? Mike nhé. What does she think of folk tales? Okay. 3. What does she think of the characters in folk tales? 4. What does she think of the characters in The Fox and the Crow? 5. What does she love folk tales? Okay, now I know you can listen to this one, but let's read this one together, okay? Now, let's go. Hi, I'm Mike.
My hobby is reading folktales. Folktales are usually short and interesting. They often give me one surprise after another. The characters are sometimes honest, sometimes greedy, sometimes wise, sometimes stupid. I like the fox in the crowd very much. The fox was clever and the crow was not. The crow loves its delicious meat and the fox got it. I love folktales very much because each of them gives me a lesson in life. Okay, so now it's your time to say the answer, right? Vậy thì câu số 1. What kinds of story does Mike like reading? Các con ơi. She liked reading folktales. Okay, folktales. Rồi, câu số 2. Thế thì cô sẽ underline trước nha. Các con sẽ tìm giúp cô câu số 2 nhé. Here. Rồi, câu mời cô tiếp theo. What does she think of folktales? She thinks they are usually short and interesting. Rồi, vậy thì cô sẽ có câu thứ 2 nằm ở đây các con ơi. It's short and interesting. Tiếp theo, what does she think of the characters in folktales, everyone? Yes, that's good. She thinks the characters are sometimes honest, greedy, sometimes wise and stupid, right? Và nó sẽ nằm ở đây. Okay, cô sẽ viết trước phần này nhé. It's here. Đây. Next one, everyone. What does she think of the characters and the fox in the crowd? She thinks the fox was clever and the crow was not, right? Okay, it's here right now. Đây. Tiếp theo chúng ta sẽ có câu cuối cùng. Why does she love folktales, everyone? Okay, that's good because each of them gives her a lesson in life. Okay, perfect, everyone. Okay, thế thì chúng ta sẽ cùng gạch chân xuống nhé. This one. Right, thank you so much for this one. Rồi, cô mời cả nhà sẽ cùng viết xuống câu kết quả nhé. Okay, và trong lúc chờ đợi chúng ta sẽ đọc cùng với nhau nha. Let's go, everyone. Hi, I'm Mike. My hobby is reading folktales. Folktales are usually short and interesting. They often give me one surprise after another. The characters are sometimes honest, sometimes greedy, sometimes wise, sometimes stupid. I like the fox and the crow very much. The fox was clever and the crow was not. The crow loves its delicious meat and the fox got it. I love folktales very much because each of them gives me a lesson in life. Okay, perfect everyone. That was so good. Right, vậy thì phần tiếp theo của cô sẽ dành cho các con nha. Okay everyone, so this one is write about the characters in your story. Okay, đây sẽ là một câu trả lời dành cho chính con mà thôi. Và cô chỉ gửi những câu kết quả là example, là những câu mẫu thôi, nhưng các con có thể dùng theo của con nhé. So this is the last one. We can do it. My favorite story is The Fox and the Crow. The main characters are is what? The fox and the crow, right? Có hai nhân vật thôi. I like the fox because it is very intelligent. Right? Okay, this one. Đây là những câu mẫu nha. Cô mời cả nhà cùng đọc với cô nhé. My favorite stories is The Fox and the Crow. The main characters are the fox and the crow. Okay, hai nhân vật chính sẽ là con cáo và con quạ. I like the fox because he is very intelligent. Okay, thank you everyone. Cô mong là các con có thể tự viết câu trả lời của mình xuống nhé. Okay, so that's about the lesson today. Thank you so much for watching this video, and if you like this video, you can press the button below. And you also can subscribe Ms Hoa Junior, okay? So bây giờ nếu các con có thể thích thì các con có thể ấn phần like với video này nhé. Và ngoài ra các con cũng có thể theo dõi các kênh tại Ms Hoa Junior để học được thêm nhiều điều nhé. So thank you so much for watching this video, and I have to say goodbye to everyone. Goodbye everyone.